Hello cả nhà. Hôm nay mình lại tiếp tục vẽ sen. Tháng mùa hè nhiều sen quá các bạn ạ. Những bông hoa sen với nhiều màu sắc làm mình nôn nao, không thể nào không nghĩ đến sen được. Video này mình sẽ vẽ một bức sen tím ha. Mời cả nhà theo dõi quá trình thực hiện tác phẩm này nhé. Tạo nền cho bức tranh, dùng dung dịch keo pha acrylic cộng với nước để cho dung dịch loãng ra. Xịt lên trên nền tranh để tạo hiệu ứng nền tranh nha. Khi xịt thì mình dựng bức tranh lên cho dung dịch chảy xuống. Dung dịch chảy xuống thì kéo theo màu acrylic luôn ha. Trong lúc màu nền còn chưa khô, mình vẽ phát nét hoa và lá sen. Ở đây mình nương theo nền tranh. Có những phần mình hòa lẫn giữa lá và nền. Có phần mình làm điểm nổi bật thì phá cái phần gồ ghề của lớp nền, vẽ nền hoa và lá lên, làm sườn để vẽ lên nhiều lớp nữa các bạn. Tạo hiệu ứng nền tranh. Phần này mình dùng một bao ni lông, đặt lên phần sơn dày, vuốt đè màu xuống, rồi sau đó dỡ lớp bao ni lông lên, tiếp tục lặp lại ở vị trí khác ha. Vậy là mình đã có một chiếc lá sen khô, làm nền cho bức tranh phong phú hơn rồi nè. Bây giờ là đến công đoạn vẽ hoa sen. Điểm chính của bức tranh đây các bạn. Các bạn xem cách vẽ nha. Phần búp sen mình sẽ dùng màu nhạt hơn hoa sen. Cũng như phần lá sen, mình dùng màu sắc đậm thôi. Vì bức tranh sen này mình muốn tạo ra những cái màu lạ, có phần hơi trừu tượng.
Bây giờ là lúc dùng đến cây cọ silicone này. Đây là những cây son môi. Có cây mình cắt phần đầu để thích hợp cho những bức vẽ khác của mình đó các bạn. Ở đây mình chọn cây silicone đầu tròn này để vẽ hoa sen ha. Ok các bạn, bức tranh cũng đã hoàn thành xong rồi. Mình thích sen vì ngắm sen dù ở sắc thái nào mình cũng thấy nó cao quý, uyển chuyển cả. Quy luật của tự nhiên,
Có mới thì sẽ có cũ. Có sự ra đi của những chiếc lá úa thì cũng có sự trở lại hồi sinh của những chiếc lá non. Chiếc lá khô trước khi hòa vào lòng đất, nó cũng kịp để lại chút tình vấn vương, thức tình người nghệ sĩ. Cảm ơn cuộc đời, cảm ơn những điều vi diệu của tạo hóa đã cho mình nhìn thấy nét đẹp trong mạch sống của những bông hoa sen ấy.